Chào mừng các bạn đến với sự kiện kick-off của Vinhome Cần Giờ. Đây là một sự kiện mà sẽ được tổ chức tại cả hai đầu cầu Nam và Bắc với 10.000 sale. Một sự kiện rất là hoành tráng và rất nhiều những thông tin ở giai đoạn 2 sẽ được hé mở trong buổi ngày hôm nay. Chưa bao giờ mình tham gia một sự kiện mà thu hút được đông đảo sale như vậy. Anh em nhìn thấy, từ sau mình vẫn lên đến khoảng tầm 5.000 sale.